Hứa Khải nói, tôi chọn Đàm Tùng Vận là bạn gái, đó là sự lựa chọn tuyệt vời và đúng đắn nhất trong cuộc đời mình. Có những câu nói, chỉ cần được thốt ra đúng lúc, đúng người và đúng cảm xúc, sẽ không còn là lời nói bình thường nữa, mà trở thành một dấu mốc, một khoảnh khắc khiến mọi thứ xung quanh như chậm lại. Và câu nói của Hứa Khải, tôi chọn Đàm Tùng Vận là bạn gái, đó là sự lựa chọn tuyệt vời và đúng đắn nhất trong cuộc đời mình, chính là một khoảnh khắc như vậy. Một câu nói không chỉ mang theo sự khẳng định mà còn chứa đựng cả một hành trình cảm xúc phía sau, một hành trình mà nếu không đủ chân thành sẽ không thể được gói gọn chỉ trong một câu đơn giản như thế. Khi câu nói ấy vang lên, điều đầu tiên khiến người ta chú ý không phải là nội dung mà là đó là lựa chọn đúng đắn nhất. Anh không chỉ nói về hiện tại mà còn nói về tương lai, về niềm tin rằng con đường anh đang đi là con đường mà anh muốn tiếp tục. Nếu nhìn lại hành trình của họ, có thể thấy rằng mọi thứ không bắt đầu từ những điều quá lớn lao, mà từ những khoảnh khắc rất nhỏ, những lần làm việc cùng nhau, những cuộc trò chuyện ngắn, những ánh mắt vô tình chạm nhau, và chính những điều nhỏ bé đó đã dần tích lũy thành một cảm xúc lớn hơn, một cảm xúc mà đến một thời điểm nào đó không thể tiếp tục giấu đi, không thể tiếp tục gọi bằng những cái tên mơ hồ, mà cần được nói ra, cần được xác nhận. Có thể ban đầu, họ cũng chỉ xem nhau như những đồng nghiệp, những người cùng chia sẻ một không gian làm việc, nhưng theo thời gian, sự quen thuộc dần trở thành sự thoải mái dần trở thành sự quan tâm, và sự quan tâm, nếu đủ lâu và đủ sâu, sẽ trở thành một điều gì đó lớn hơn, một điều mà không thể dễ dàng thay thế. Và chính khi nhận ra điều đó, Hứa Khải mới có thể nói ra câu nói ấy với tất cả sự chắc chắn của mình. Câu nói này cũng khiến nhiều người suy nghĩ về ý nghĩa của việc chọn một ai đó trong cuộc đời, bởi vì trong một thế giới có quá nhiều lựa chọn, quá nhiều khả năng, việc dừng lại ở một người không phải là điều dễ dàng. Nó đòi hỏi sự hiểu rõ bản thân, sự hiểu rõ đối phương, và quan trọng nhất là sự sẵn sàng gắn bó. Và khi một người có thể nói rằng lựa chọn đó là đúng đắn nhất, điều đó có nghĩa là họ đã tìm thấy điều mà họ thực sự cần, không phải là điều hoàn hảo nhất mà là điều phù hợp nhất. Trong khoảnh khắc ấy, không gian xung quanh dường như cũng thay đổi, không phải vì có điều gì đặc biệt xảy ra, mà vì cảm xúc đã làm cho mọi thứ trở nên khác đi. Những người có mặt có thể không nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được rằng họ vừa chứng kiến một điều gì đó rất thật, rất hiếm, một khoảnh khắc mà lời nói và cảm xúc trùng khớp hoàn toàn, không có khoảng cách, không có sự giả tạo. Sau câu nói đó, cách họ nhìn nhau dường như cũng thay đổi, không còn là những ánh nhìn mang tính khám phá hay dò xét, mà trở nên rõ ràng hơn, ấm áp hơn, như thể cả hai đều đã hiểu vị trí của mình trong cuộc sống của người kia. Và chính sự rõ ràng này lại mang đến một cảm giác yên tâm rất lớn, bởi vì khi tình cảm được gọi tên, nó không còn mơ hồ nữa, mà trở thành một điều có thể nắm giữ, có thể bảo vệ. Có thể sẽ có những thử thách phía trước, có thể sẽ có những lúc khó khăn, nhưng câu nói ấy sẽ luôn ở đó như một điểm tựa, như một lời nhắc nhở rằng mọi thứ bắt đầu từ một lựa chọn, và khi lựa chọn đó được đưa ra bằng tất cả sự chân thành, nó sẽ có đủ sức mạnh để vượt qua những điều không chắc chắn. Và đối với những người đã nghe câu nói ấy, đã cảm nhận được cảm xúc trong đó, họ không chỉ nhìn thấy một câu chuyện tình cảm mà còn thấy một điều gì đó rất gần gũi với chính mình, bởi vì ai cũng đã từng đứng trước những lựa chọn, đã từng tự hỏi đâu là điều đúng đắn nhất, và khi nhìn thấy một người có thể nói ra câu trả lời của mình một cách rõ ràng như vậy, người ta không chỉ cảm thấy xúc động mà còn cảm thấy tin tưởng hơn vào những lựa chọn của chính mình. Câu nói, tôi chọn Đàm Tùng Vận là bạn gái, đó là sự lựa chọn tuyệt vời và đúng đắn nhất trong cuộc đời mình, không chỉ là một lời khẳng định tình cảm mà còn là một lời khẳng định về niềm tin, về sự trưởng thành và về việc con người có thể tìm thấy một người khiến họ muốn dừng lại, muốn gắn bó và muốn gọi đó là đúng đắn. Và có lẽ trong tất cả những điều mà một mối quan hệ có thể mang lại, việc trở thành lựa chọn đúng đắn nhất trong cuộc đời của một ai đó chính là điều đẹp đẽ và ý nghĩa nhất. Và rồi, sau khi câu nói ấy được thốt ra, điều thay đổi không chỉ là cách mọi người nhìn họ mà còn là cách Hứa Khải và Đàm Tùng Vận nhìn chính mối quan hệ của mình, bởi vì khi một tình cảm được gọi tên một cách rõ ràng, nó không còn là một điều mơ hồ có thể né tránh, mà trở thành một thực tại cần được đối diện, được trân trọng và được bảo vệ. Và chính từ khoảnh khắc đó, mọi thứ dường như bước sang một giai đoạn mới, nơi cảm xúc không còn chỉ tồn tại trong những ánh mắt hay những hành động nhỏ, mà hiện diện rõ ràng trong từng cách họ xuất hiện bên nhau. Không còn là những cái nhìn lén lút hay những nụ cười giấu kín, ánh mắt của Hứa Khải trở nên thẳng thắn hơn, không ngại dừng lại lâu hơn trên gương mặt của Đàm Tùng Vận, như thể anh không còn cần phải che giấu điều gì nữa. Và cô cũng vậy, nụ cười của cô dường như mang theo nhiều cảm xúc hơn, không chỉ là niềm vui đơn thuần mà còn là sự yên tâm. Một sự yên tâm rất nhẹ nhưng rất rõ ràng, như thể cô biết rằng mình đang đứng ở một vị trí mà mình không cần phải nghi ngờ. Những người xung quanh có thể không nói ra, nhưng ai cũng nhận ra sự thay đổi đó không phải là một sự thay đổi lớn lao, mà là những khác biệt rất nhỏ trong cách họ tương tác, trong cách họ đứng gần nhau hơn một chút, trong cách họ vô thức tìm ánh mắt của nhau giữa đám đông. Và chính những chi tiết nhỏ ấy lại nói lên nhiều điều hơn bất kỳ lời khẳng định nào, bởi vì cảm xúc thật sự thường được thể hiện qua những điều mà con người không kịp kiểm soát. Có những khoảnh khắc sau đó, khi họ cùng xuất hiện trước công chúng, không cần phải làm gì đặc biệt,
chỉ cần đứng cạnh nhau, nhưng bầu không khí xung quanh dường như cũng trở nên khác đi, không còn là sự tò mò đơn thuần, mà là một sự quan tâm pha lẫn với cảm xúc, bởi vì mọi người không chỉ nhìn thấy hai cá nhân riêng lẻ, mà nhìn thấy một sự kết nối đã được xác nhận, một câu chuyện đã được mở ra. Đối với Hứa Khải, việc nói ra câu nói ấy không chỉ là một hành động cảm xúc mà còn là một sự cam kết, bởi vì khi một người dám gọi một lựa chọn là đúng đắn nhất trong cuộc đời mình, điều đó đồng nghĩa với việc anh sẵn sàng chịu trách nhiệm cho lựa chọn đó, sẵn sàng đối mặt với những điều không chắc chắn và sẵn sàng giữ vững nó ngay cả khi mọi thứ không còn dễ dàng như lúc ban đầu. Còn với Đàm Tùng Vận, việc được chọn không chỉ mang lại niềm vui mà còn mang theo một sự trân trọng sâu sắc, bởi vì cô hiểu rằng để một người có thể nói ra điều đó, họ đã phải trải qua rất nhiều suy nghĩ, rất nhiều cảm xúc, và chính vì vậy, cô không chỉ nhận lấy tình cảm đó mà còn đáp lại bằng sự chân thành của riêng mình, bằng cách ở lại, bằng cách tin tưởng và bằng cách cùng anh bước tiếp. Có thể sẽ có những ngày mà mọi thứ không còn hoàn hảo, có thể sẽ có những lúc họ phải đối mặt với áp lực, với những ánh nhìn, với những lời bàn tán, nhưng câu nói ấy sẽ luôn ở đó, như một điểm bắt đầu, một điểm mà mỗi khi nhìn lại, họ có thể nhớ rằng tất cả đã bắt đầu từ một sự chắc chắn rất rõ ràng, từ một niềm tin không bị lung lay, và điều đáng nói là câu nói đó không chỉ ảnh hưởng đến họ mà còn ảnh hưởng đến những người xung quanh, bởi vì khi một người có thể nói ra lựa chọn của mình một cách dứt khoát và chân thành như vậy, nó khiến người khác cũng bắt đầu suy nghĩ về những lựa chọn của chính mình, về việc liệu họ đã từng dám chắc chắn như thế hay chưa, liệu họ đã từng gọi một ai đó là đúng đắn nhất hay chưa, và chính sự lan tỏa này đã khiến câu nói ấy không chỉ dừng lại ở một câu chuyện cá nhân mà trở thành một cảm hứng chung. Thời gian có thể sẽ trôi qua, mọi thứ có thể sẽ thay đổi, nhưng có những khoảnh khắc một khi đã xảy ra sẽ không bao giờ mất đi, và câu nói của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận chính là một khoảnh khắc như thế, một khoảnh khắc không cần phải lặp lại, không cần phải nhắc lại nhiều lần, nhưng vẫn đủ để tồn tại rất lâu trong ký ức của những người đã nghe thấy nó. Và có lẽ, điều đẹp nhất không phải là việc câu nói đó được nói ra, mà là việc nó được giữ vững sau đó, trong cách họ tiếp tục ở bên nhau, trong cách họ đối diện với mọi thứ, trong cách họ không để những điều bên ngoài làm thay đổi lựa chọn mà họ đã từng tin tưởng, bởi vì một lựa chọn chỉ thực sự có ý nghĩa khi nó không chỉ đúng ở một thời điểm, mà vẫn đúng khi thời gian trôi qua. Cuối cùng, nếu phải nhìn lại tất cả thì có lẽ câu nói "tôi chọn Đàm Tùng Vận là bạn gái", đó là sự lựa chọn tuyệt vời và đúng đắn nhất trong cuộc đời mình, không chỉ là một lời tỏ tình, mà là một lời hứa không cần phải nói quá nhiều, không cần phải được viết ra, nhưng lại được thể hiện qua từng hành động, từng ánh mắt, từng khoảnh khắc mà họ chọn ở lại bên nhau, và chính điều đó mới là thứ khiến câu nói ấy trở nên trọn vẹn, không phải vì nó đẹp mà vì nó thật.